Bạn Thanh nhờ tớ đổ mấy lọ thuốc thú y vào kho nhé. Rồi ép tớ uống luôn á. Sau đó, anh ấy còn gọi hai anh em ruột đến để cùng tớ học mấy chiêu Kung Fu Cun nữa chứ. Tớ chẳng hiểu sao mọi người lại làm vậy với tớ nữa. Nhưng rồi đột nhiên có người đẩy cửa bước vào, chỉ thẳng vào tớ rồi mắng to. Bảo tớ là đôi giày cũ rách nát, nói rằng tớ không xứng đáng được về nhà nữa, rằng tớ nên ở lại đây chịu khổ suốt đời luôn. Anh ấy chẳng chịu nghe tớ giải thích, xong còn để lại ít tiền, bảo tớ cưới anh Kim luôn đi. Đêm hôm đó, tớ mới biết, hóa ra tớ không phải con ruột của họ, tớ là đứa bị họ lén đổi với nhà giàu có kia. Và người đến tìm tớ ban ngày chính là anh trai ruột của tớ đó. Thì ra mọi chuyện đều là kế hoạch của họ, để anh ấy thấy tớ đang tập Kung Fu Cun kìa. Và đúng như họ mong muốn, trong mắt anh ấy, tớ chỉ như đôi giày cũ thôi. Ngày cưới đến, tớ trốn đi, vượt qua bao khó khăn để tìm đến nhà họ Song. Nhưng lại thấy bố mẹ ruột thương yêu chị Song Minh Châu hết mực. Còn nhìn tớ với ánh mắt không ưa, bảo tớ làm bẩn sàn nhà họ Song. Sau đó họ cho tớ ở lại, nhưng không nhận tớ là con gái họ. Đối ngoại thì bảo tớ là cô giúp việc từ quê lên, còn chị giả kia vẫn là con gái cưng của họ, được thừa kế cả gia sản luôn. Ban ngày tớ làm việc vất vả, tối đến thì tự học một mình, suốt 2 năm chẳng nghỉ ngày nào. Cuối cùng cũng thi đỗ đại học. Nhưng chỉ vì chị già kia nói tớ tán tỉnh vị hôn phu của chị ấy. Bố mẹ ruột đã giấu giấy báo nhập học của tớ đi, rồi tự tay đưa tớ về lại nhà họ Ngô đến nơi chẳng khác gì cơn ác mộng. Nhà họ Ngô sợ tớ chạy mất, nên dùng giày xích giữ tớ lại. Họ trêu chọc, làm tớ buồn lắm, bảo rằng chị Song Minh Châu sống sung sướng thế nào, chồng yêu thương ra sao, sự nghiệp thành công cỡ nào. Sau đó họ còn thân thiết với cả nhà ấy nữa. Chỉ có tớ là chịu hết mọi tổn thương. Dù vậy thì, chị già kia vẫn tìm cách đẩy tớ vào chỗ nguy hiểm. Chị ấy ép tớ nhảy xuống đường tàu. Khi ấy chắc chẳng ai đến giúp tớ đâu. Mở mắt ra lần nữa, tớ quay lại ngày bị ép học Kung Fu Cun đó. Tiếng Anh Ngô Nhị Quý vang lên bên tai. Anh cả ơi, anh làm nhanh lên chút đi, cho em cũng thử chút vui vẻ với. Cấp gì chứ, anh đây còn chưa kịp tận hưởng nữa mà. Em canh cửa cho kỹ nhé. Đừng để nhà họ Song tới đây. Bố mẹ với em gái mình đang ở chỗ trưởng làng, cùng nhà họ Song uống trà vui vẻ kìa. Tối nay chắc không qua đâu. Kiếp trước nếu chị Song Minh Châu không bị ngã, nhỏ máu khác với chị Song Giai Nhân, thì bí mật này mãi chẳng ai biết đâu. Thấy anh Ngô đại phú cười tê tét tiến lại gần, dù trong lòng buồn bực muốn khóc lắm, tớ vẫn ngọt ngào gọi, anh đại phú ơi. Có phải anh không vậy? Dây trói tay chặt quá chừng, còn bị cho uống thuốc lạ nữa, chẳng còn chút sức nào luôn, dù có cố gắng tung chiêu làm anh đại phú ngã nhào. Ngoài kia vẫn còn anh Ngô Nhị Quý cơ mà. May là tớ hiểu rõ hai anh em này. Anh đại phú ngẩn ra một chút, rồi trông anh ấy vui mừng hẳn lên. Đúng rồi, anh là anh đại phú của em đây. Anh đại phú đến chơi với em nè. Em cố chút xíu nhé. Sẽ vui lắm luôn, không sợ đâu mà. Nhưng anh đại phú ơi, anh sẽ cưới em chứ? Mẹ từng nói em sẽ là cô dâu nhỏ của anh mà. Em là con gái nhà họ Song đó nha. Bố mẹ ruột của em chắc chắn sẽ cho tụi mình thật nhiều quà cưới đẹp xinh luôn. Anh ấy nghe xong cứ sốt sắng cả lên. Anh nhất định cưới em mà. Em nói thế anh chịu không nổi luôn á. Anh đại phú ơi, khóa cửa kỹ vào nha. Em chỉ muốn cưới mỗi anh thôi, không thích ai khác đâu. Anh đại phú gật đầu đồng ý cưới em luôn rồi. Chắc chắn không để em trai chen vào làm phiền đâu mà. Chẳng nói chẳng rằng, anh ấy chạy ngay ra khóa cửa. Dù anh Nhị Quý gõ cửa ầm ĩ thế nào cũng mặc kệ. Dù mặt em đỏ bừng bừng, trông ngại ngùng lắm luôn. Em muốn ôm anh đại phú một cái nha. Anh đại phú bị vui quá hóa lơ mơ luôn rồi. Em Song Nhiễm vừa nũng nịu một chút, anh ấy lập tức chạy đến tháo dây cho em. Em Song Nhiễm mỉm cười, chia tay ra với anh ấy. Nhưng ngay sau đó, ánh mắt em lạnh tanh. Em lén lấy cây kèo rồi gối ra. Cạch một tiếng, em dùng sức cắt mạnh một phát. Tiếng hét to như heo kêu vang khắp nơi. Trong làng yên tĩnh bỗng rộn ràng hẳn lên.
Anh cả ơi, có chuyện gì vậy? Anh cả ơi, cô nhóc này, em dám làm gì chứ? Đợi đó, anh sẽ cho em biết tay. Anh đại phú đau quá, mặt trắng bệch luôn. Lăn từ trên giường xuống đất lăn lóc. Xung quanh đỏ lòng cả lên. Anh ấy nhìn em với ánh mắt hậm hực, như muốn nhào tới làm gì đó ghê lắm. Anh ấy nằm mơ cũng chẳng ngờ tới. Cô bé ngày thường rụt rè chẳng dám ngẩng đầu, lại dám cắt phăng bảo bối của anh ấy. Em Song Nhiễm mặt lạnh như băng, tay trái cầm kéo chắc nịch, đưa thẳng vào bụng anh đại phú một cái. Mặt đất đỏ rực cả lên luôn. Anh đại phú ngã lăn ra, ngất xỉu vì đau. Em Song Nhiễm cài áo gọn gàng, mở cửa chạy nhanh ra ngoài trời tuyết trắng xóa. Chẳng ai đáng tin cả. Em phải tự dựa vào chính mình thôi. Kiếp trước em tưởng anh họ sẽ giúp em đòi lại công bằng, trừng trị nhà họ Ngô cho em. Nhưng hóa ra anh Song Tư Minh thương chị Song Minh Châu lắm luôn. Sợ em về sẽ làm chị ấy buồn lòng, nên trước khi đến đã chuẩn bị dọa em một trận rồi. Giờ anh đại phú bị thương thế này, anh Song Tư Minh chắc sẽ chẳng phân biệt đúng sai. Đưa em đến chỗ các chú công an luôn, rồi sai sở một chút, từ tự vệ chính đáng. Em lại thành người làm chuyện không hay. Nhưng em không hối hận đâu, nếu không vì chuyện lớn hơn. Dù chẳng muốn trốn, em cũng chẳng còn đường nào mà. Nhưng có một người có thể giúp em. Em phải tìm con đường khác hẳn kiếp trước. Cô bé đó làm anh đại phú bị thương rồi. Cô nhóc đó chạy mất rồi. Nhanh lên, đừng để cô bé đó chạy thoát. Thả ngay đàn chó đen của chú Hai ra nào. Tiếng chó sủa vang dội khắp núi rừng, làm em nhớ lại nỗi sợ hãi kinh khủng kiếp trước. Người em run lên không kiểm soát nổi. Dù em cố chạy nhanh hơn. Kiếp trước em sống ở đây hơn 20 năm rồi, biết rõ dân làng Dương Thụ Câu đoàn kết thế nào. Mấy chị dâu từ nơi khác về, chẳng ai thoát khỏi vùng núi này cả. Dù em chạy nhanh hơn nữa, phổi như muốn nổ tung luôn rồi. Nhưng em không dám ngừng thở lấy một giây, sợ lại rơi vào chỗ tối tăm lần nữa. Em cứ chạy mãi theo một hướng thôi. Nhưng người bắt đầu mệt quá, chân như nặng cả ngàn cân vậy. Phía sau hình như có người đuổi theo rồi. Tiếng chó sủa cũng gần hơn nữa. Niềm hy vọng của em Song Nhiễm dần tắt. Chẳng lẽ sống lại một lần mà em vẫn không thoát được sao? Đột nhiên có người từ phía trước đi tới. Dừng lại, ai đó? Cứu được rồi. Hơi thở căng thẳng của em Song Nhiễm cuối cùng cũng nhẹ nhõm. Em ngã nhào xuống tuyết trắng. Nhưng chẳng đau như em tưởng đâu. Một bàn tay to lớn đỡ lấy eo em, giúp em đứng vững lại. Em ngẩng lên, gặp một đôi mắt quen quen. Là anh Cố Viễn Đình, vị hôn phu của chị Song Minh Châu đó. Anh Cố Viễn Đình đỡ em xong, liền buông tay ngay lập tức. Cô bạn này, em gặp chuyện gì khó khăn à? Chưa kịp hỏi hết câu, người em bỗng mềm nhũn ra, ngã nhào vào anh ấy. Anh ấy nhíu mày, đành phải đỡ lấy em. Ngay lúc đó, đôi tay nóng gian của em như vớ được cọng rơm cứu mạng, nắm chặt lấy tay anh ấy không buông. Em xin anh cứu em với. Em không muốn làm ai buồn đâu. Họ ép em uống thuốc thú y đó, còn trói tay em nữa. Em cố lắm mới thoát được đấy. Em sợ lắm luôn á. Em chẳng biết từ lúc nào đã cầm cây kéo nữa. Cô bạn trước mặt trông xinh xắn mà lại đầy hoảng hốt. Người run run lên từng đợt. Đôi mắt to tròn như chú nai còn sợ hãi. Mờ mờ một lớp xương luôn. Nói chuyện cũng lắp bắp không trôi chảy. Anh Cố Viễn Đình lúc này mới để ý, từ mặt xuống cổ cô bạn đều đỏ ửng lên khác thường lắm. Trên người chỉ mặc mỗi cái áo mỏng với quần dài thôi. Tay thì nóng ra như lửa. Trên tay còn có dấu chói rõ mồn một. Cô ấy nói bị ép uống thuốc thú y. Nhìn tình hình này, chắc ai cũng đoán được là thuốc gì rồi. Đi gọi hàng xóm gần đây tới ngay.
Anh Cố Viễn Đình mặt nghiêm lại. Ngay lập tức ông ngang cô bạn lên, chuẩn bị đưa đến phòng bảo vệ tạm thời. Đây là khu cắm trại tạm của đội đặc chiến tập luyện. Không phải chỗ ở cố định đâu nha. Nếu đến muộn một ngày, thì nơi này chẳng còn ai đâu. Đúng lúc đó, đuổi kịp rồi. Cô ấy ở đây này. Cả đám người làng Dương Thụ Câu thở hổn hển chạy tới. Dừng lại hết, các bác là ai vậy? Làm gì ở đây? Bỏ đồ xuống ngay nhé. Các anh quân nhân ơi, mọi người đừng hiểu lầm nha. Cháu là trưởng làng Dương Thụ Câu đây. Tụi cháu không phải người xấu đâu, tụi cháu chỉ tới bắt người thôi. Cô gái này làm người khác bị thương rồi. Cô ấy gây chuyện lớn lắm. Các anh đừng để cô ấy lừa nhé. Chú trưởng làng vội chỉ vào cô bạn trong tay anh Cố Viễn Đình, rồi bảo mọi người bỏ đồ xuống ngay. Bác Ngô và cô Trần Quế Hoa chậm chạp chạy tới. Thấy em Song Nhiễm được anh quân nhân ôm, mặt họ xanh lè luôn á. Đặc biệt là cô Trần Quế Hoa, chỉ tay vào em Song Nhiễm mà mắng, con bé này. Làm con trai cô buồn chưa đủ, còn làm nó bị đau nữa. Giờ còn định trêu chọc anh quân nhân nữa hả? Không có bạn trai là không chịu được sao? Gặp lại gương mặt khó ưa của cô Trần Quế Hoa, em sợ hãi từ tận đáy lòng luôn. Người run lên không kiểm soát nổi. Cảm nhận cô bạn trong tay run rẩy dữ dội. Anh Cố Viễn Đình mặt lạnh như băng tuyết. Đây là dấu hiệu của một nỗi sợ lớn lắm đó. Chứng tỏ cô ấy từng gặp chuyện không vui đâu. Cô nói chuyện cẩn thận chút nhé. Anh trưởng của tụi cháu chỉ đang giúp người thôi. Lúc nguy cấp thì chẳng phân biệt gì cả. Đừng nói lung tung nha. Cô Trần Quế Hoa không ngờ anh trẻ vậy mà lại là trưởng đội luôn. Vội vàng đổi giọng ngay. Các anh ơi, tụi cô chỉ hơi bực mình chút thôi. Con bé này cứ thích trêu chọc người khác. Tụi cô sợ các anh bị lừa thôi mà. Để cô dẫn nó về ngay đây. Cô Trần Quế Hoa bước tới 2 bước. Em sợ hãi túm chặt áo anh Cố Viễn Đình. Đừng mà, họ sẽ làm em khổ sở lắm luôn. Đừng để em đi mà. Họ đổ thuốc thú y vào canh ngay trước mặt em, rồi bắt em uống nữa. Sau đó còn gọi 2 anh em ruột đến dạy em mấy chiêu lạ. Khi anh kia tiến lại gần em lén lấy cây kèo dưới gối ra, rồi cắt phăng một phát làm anh ấy ngã luôn. Xong em chạy khỏi nhà ngay. Hóa ra em được sống lại lần nữa. Kiếp trước em bị cô giúp việc cố ý đổi đi. Con gái nhà giàu như em lại phải đi cắt cỏ trong núi. Còn con gái nhà họ Ngô lại sống vui vẻ trong thế giới đáng ra là của em. Mãi sau anh trai ruột mới tìm được em. Nhưng trước khi đi, gia đình nuôi em định làm chuyện không hay với em. Sống lại lần này, làm sao em để chuyện cũ lặp lại được chứ? Khi em đang tuyệt vọng lắm, thì lại va vào vòng tay anh quân nhân này. Tất cả đứng yên đó. Nếu đã có chuyện lớn xảy ra, thì để các chủ công an đến nhé. Nếu cô bạn này làm sai, sẽ có luật xử lý công bằng. Không cần gọi công an đâu. Đây là chuyện trong nhà tụi cô thôi. Cô Trần Quế Hoa biết rõ mọi chuyện mà. Nếu ra họ ép em Song Nhiễm uống thuốc, chưa chắc em ấy đã bị phạt đâu nha. Để em Song Nhiễm ở lại làng, cô có cả tá cách đối phó với em ấy, giúp con trai lớn đòi lại công bằng. Anh Cố Viễn Đình nhèo mắt, trông nghiêm lắm. Ánh mắt lạnh tanh luôn. Nhìn thái độ của cô Trần Quế Hoa, anh càng tin lời em Song Nhiễm nói lúc đầu. Gặp chuyện không vui, anh chẳng thèm để ý cô Trần Quế Hoa nữa. Anh bảo người lái xe vào thành phố gọi công an ngay. Em Song Nhiễm cuối cùng cũng thở phào. Em chỉ muốn mọi chuyện được công bằng thôi. Nhưng với em, công bằng sao mà khó quá. May sao chị Quân Y trong đội cũng chạy tới. Trời ơi, cô bạn này mặc mỏng thế thôi sao? Sao người nóng gian thế này? Nhanh lên, đưa vào lều quân đội ngay nào.
Anh Cố Viễn Đình ôm em Song Nhiễm bước nhanh hơn. Anh Đình, thật là anh sao? Là con gái đó, anh không đưa vào được đâu. Đúng lúc này, một chiếc xe quân dụng chạy tới. Rồi ngay sau đó, một giọng nói quen quen vang lên bên tai em Song Nhiễm. Là anh trai ruột Song Tư Minh đó. Kiếp trước anh Song Tư Minh chỉ thương chị Song Minh Châu thôi. Thấy em Song Nhiễm gặp chuyện không vui, còn cười ha ha thích thú nữa. Vì anh ấy muốn em ở đây mãi mãi luôn. Mắt em Song Nhiễm ánh lên chút buồn bực. Người cứng đờ ra luôn. Anh Song Tư Minh, sao anh lại ở đây? Nhà có chút chuyện. Chị Minh Châu gửi điện báo cho anh rồi. Anh không nhận được sao? Cũng đúng, anh đi nhiệm vụ khắp nơi. Chẳng có chỗ cố định. Không nhận được cũng bình thường thôi. Anh Song Tư Minh vừa nói vừa chỉ vào em Song Nhiễm trong tay anh Cố Viễn Đình. Mắt anh ấy đầy vẻ không ưa và khó chịu. Em ấy với chị Minh Châu bị đổi nhầm từ nhỏ. Anh được chú hai đón em ấy về. Không ngờ em ấy lại tự làm chuyện không hay. Cứ thích trêu chọc mấy anh. Anh Ngô Đại Phú bảo không muốn cưới em ấy. Thế là em ấy cắt phăng bảo bối của anh ấy luôn. Anh Đình ơi, anh thấy em ấy có nghịch quá không? Cái gì mà đổi nhầm? Anh Cố Viễn Đình cúi xuống nhìn em Song Nhiễm kỹ hơn. Thấy mặt em ấy của thật giống chị Song Giai Nhân. Nhưng trông còn nổi bật hơn nữa. Đối diện đôi mắt long lanh của em ấy. Như muốn nói gì đó mà lại thôi. Em ấy là con gái ruột nhà họ Song sao? Dù có bị đổi nhầm, sao lại đến vùng núi xa xôi thế này? Chị Song Minh Châu đâu? Không đến à? Giọng anh ấy hơi nghiêm lại. Như thấy chuyện này kỳ kỳ sao đó. Nếu đã đổi nhầm, chẳng phải mỗi người nên về đúng chỗ sao? Còn chuyện bảo em Song Nhiễm nghịch ngợm, anh Cố Viễn Đình chưa vội tin ngay đâu. Có vẻ lúc này anh Cố Viễn Đình chưa biết chuyện này. Không hiểu sao, em Song Nhiễm trong lòng bỗng nhẹ nhõm hơn chút xíu. Chị Minh Châu đến chỗ này làm gì chứ? Xe còn chẳng chạy vào được. Không thể để chị ấy khổ được. Và lại đổi nhầm là lỗi của cô y tá mà. Chị Minh Châu cũng ngây thơ lắm. Nói xong anh ấy bước tới gần hơn. Nhìn em Song Nhiễm với ánh mắt chẳng vui vẻ gì. Anh đến đây là để đón con bé này về. Chị Minh Châu nhà họ Song tốt bụng lắm. Còn nói sẽ bù đắp cho em ấy thật tốt. Nhưng anh Đình ơi, anh nhìn xem. Nhỏ xíu mà trông cứ như tiểu hồ ly ấy. Chỉ biết trêu chọc mấy anh thôi. Chẳng biết đã chơi với bao nhiêu người rồi. Giờ còn để anh ôm nữa chứ. Anh mau thả em ấy xuống đi. Em ấy không sạch sẽ đâu. Chị Minh Châu mà biết thì buồn lắm đó. Em Song Nhiễm nắm chặt áo anh Cố Viễn Đình. Chiếc áo ngay ngắn bị em nhăn nhúm luôn. Một giọt nước mắt lăn dài. Em vùi đầu vào ngực anh Cố Viễn Đình, che đi ánh mắt lạnh lẽo của mình. Thả em xuống đi. Kiếp này em sẽ không như kiếp trước đâu. Dù người được hứa hôn từ trong bụng là em, nhưng ai cũng nghĩ chỉ có chị Song Minh Châu mới xứng với anh Cố Viễn Đình. Em vốn cũng chẳng định giành lại hôn ước của chị ấy đâu. Em tự thấy mình chẳng còn trong sáng nữa. Chẳng sạch sẽ gì đâu. Nên lúc nào cũng tránh xa anh Cố Viễn Đình thật xa. Cố tình giữ khoảng cách luôn. Nhưng kiếp này em không muốn ngoan ngoãn nữa đâu. Cứ hiền lành chỉ bị mọi người bắt nạt mãi thôi. Thấy em Song Nhiễm vùi mặt vào ngực anh Cố Viễn Đình. Anh Song Tư Minh tức đến xì khói luôn. Song Nhiễm, em còn biết ngại không hả? Xuống đây ngay cho anh. Em có biết anh ấy là ai không? Anh ấy là vị hôn phu của chị Minh Châu đó. Em tưởng ai cũng như mấy anh ở làng em, cứ thích gần gũi em hả? Chạy theo em suốt ngày sao nổi. Bác Ngô, anh Ngô Nhị Quý nghe xong mặt mày khó coi lắm. Anh Song Tư Minh nói vậy chẳng phải đang mắng hết cả làng họ sao nổi. Anh Song Tư Minh là người có học, lại còn là quân nhân nữa. Đừng nói khó nghe với một cô gái như vậy chứ. Anh mới đến đây vài ngày, sao biết chắc lời người khác nói không phải chỉ là một phía thôi.
Anh Song Tư Minh nhướng mày, ngạc nhiên lắm. Anh Cố Viễn Đình sao thế nhỉ? Bình thường với chị Minh Châu cũng chẳng quan tâm lắm. Sao giờ cứ bênh em Song Nhiễm hoài vậy? Đúng là cô nàng tinh nghịch mà. Các anh ơi, tụi cô không nói dối đâu nha. Con bé này nghịch ngợm lắm. Cứ thích nháy mắt trêu người ta hoài. Chẳng rồi mấy anh ra được đâu mà. Cô Trần Quế Hoa lớn tiếng nói luôn. Cô ấy không ngờ, anh con nhân này lại là vị hôn phu của con gái cô đến chị Minh Châu. Nhìn anh ấy sáng suốt thế này. Trẻ vậy mà đã làm trưởng đội rồi. Sau này chắc giỏi lắm luôn. Không thể để em Song Nhiễm chen vào được. Em không có đâu. Anh Cố Viễn Đình nhíu mày chặt luôn. Chẳng nói thêm gì nữa. Bước nhanh ôm em ấy vào lều quân đội. Chị Quân Y xách hộp thuốc cũng vội chạy theo. Đừng đi đâu nha. Ôi, con bé nghịch quá đi. Anh quân nhân ơi, anh cũng muốn chiêu à? Cô Trần Quế Hoa chẳng biết từ lúc nào đã theo anh Song Tư Minh chui vào lều luôn. Cô giơ tay bóp một cái vào mặt em Song Nhiễm, rồi kéo mạnh tay em ấy ra. Anh Cố Viễn Đình muốn ngăn lại mà không kịp. Anh không ngờ cô từ làng quê lại dám làm vậy trong trại quân đội. Với em ấy nữa, em xin cô ơi. Đừng làm em đau mà. Em ngoan mà, em sẽ cởi áo cho cô xem nhé. Đừng dùng kẹp nóng làm em sợ. Em run run cởi nút áo ra. Vết thương trên cổ lộ ra rõ luôn. Cô Trần Quế Hoa mặt biến sắc hẳn. Chị làm bác sĩ ơi,